Một căn nhà phố hiện đại, vị trí siêu VIP luôn anh chị ơi. Hẻm trước nhà mình là 6 mét thông. Đường Nguyễn Thị Kiêu, phường Thới An, quận 12. Vị trí này thì gần trường học Nguyễn Trung Trực, trường Trần Quốc Toản. Về Gò Vấp thì khoảng tầm 5 phút thôi nha anh chị. Ngang 4 dài vào 14 mét, full nội thất đầy đủ. Thiết kế 2 lầu, 4 phòng ngủ và 3 toilet, có phòng thờ nữa. Anh chị nào mình quan tâm thì mình liên hệ số điện thoại em đi xem trực tiếp nha.